Trong video trước, chúng ta đã xem qua một ví dụ về việc sử dụng đồ thị tính toán để tính hàm key. Bây giờ, hãy xem phiên bản đã được làm sạch của đồ thị tính toán đó và xem cách bạn có thể sử dụng nó để tính toán đạo hàm cho hàm key đó. Đây là đồ thị tính toán của chúng ta. Giả sử bạn muốn tính đạo hàm của key theo V, vậy nó là gì? Điều này có nghĩa là nếu chúng ta thay đổi giá trị của V một chút, giá trị của key sẽ thay đổi như thế nào? Key được định nghĩa là V nhân V, và hiện tại V bằng 11. Vì vậy, nếu chúng ta tăng V lên một chút thành 10, 1,001, thì key là 3V, hiện tại là 33, sẽ tăng lên 33,001. Ở đây, chúng ta đã tăng V thêm 0,001 và kết quả cuối cùng là key tăng lên gấp 3 lần. Vì vậy, đạo hàm của key theo V bằng 3 vì mức tăng của key gấp 3 lần mức tăng của V. Và trên thực tế, điều này rất giống với ví dụ chúng ta đã có trong video trước. Trong đó, chúng ta có f của A bằng 3A, và sau đó chúng ta đã suy ra rằng df ra được đơn giản hóa một chút, một ký hiệu hơi cầu thả. Bạn có thể viết là df ra bằng 3, phải không? Vì vậy, thay vào đó, ở đây chúng ta có key bằng 3V, và do đó dj dv bằng 3 với ở đây. Ghi đóng vai trò của F và V đóng vai trò của A trong ví dụ trước mà chúng ta đã có ngay từ một video trước đó. Vì vậy, trong thuật ngữ của Lan truyền ngược, những gì chúng ta đang thấy là nếu bạn muốn tính đạo hàm của biến đầu ra cuối cùng này, thường là biến mà bạn quan tâm nhất, theo V, thì chúng ta đã thực hiện, bạn biết đấy, một bước của Lan truyền ngược. Vì vậy, chúng ta đã đi ngược một bước trong đồ thị này. Bây giờ, hãy xem một ví dụ khác. dj ra là gì? Nói cách khác, nếu chúng ta tăng giá trị của A, điều đó ảnh hưởng đến giá trị của key như thế nào? Hãy xem qua ví dụ. Hiện tại A bằng 5. Vì vậy, hãy tăng nó lên 5,001. Tác động dòng của việc đó là V, là A cộng U. Vì vậy trước đó là 11, cái này sẽ tăng lên 11,001. Và sau đó chúng ta đã thấy như trên rằng key bây giờ tăng lên 33,003. Vì vậy, những gì chúng ta đã thấy là nếu bạn tăng A thêm 0,001, key tăng thêm 0,003, và bằng cách tăng A, ý tôi là nếu bạn lấy giá trị 5 này và chỉ cần cắm một giá trị mới, thì sự thay đổi đối với A sẽ lan truyền sang bên phải của đồ thị tính toán, sao cho key cuối cùng là 33,003. Và vì vậy, mức tăng của key gấp 3 lần mức tăng của A. Điều đó có nghĩa là đạo hàm này bằng 3. Và một cách để phân tích điều này là nói rằng nếu bạn thay đổi A, thì điều đó sẽ thay đổi V, và thông qua việc thay đổi V, điều đó sẽ thay đổi key. Và vì vậy, sự thay đổi dòng đối với giá trị của key khi bạn tăng giá trị, khi bạn nhích giá trị của A lên một chút, đó là đầu tiên. Bằng cách thay đổi A, bạn sẽ tăng V. V tăng lên bao nhiêu, phải không? Nó được tăng lên một lượng được xác định bởi dv ra, và sau đó sự thay đổi trong V sẽ khiến giá trị của key cũng tăng lên. Vì vậy, trong giải tích, điều này thực sự được gọi là quy tắc dây chuyền. Nếu A ảnh hưởng đến V ảnh hưởng đến key, thì lượng key thay đổi khi bạn nhích A là tức của lượng V thay đổi khi bạn nhích A nhân với lượng key thay đổi khi bạn nhích V. Vì vậy, trong giải tích, một lần nữa, điều này được gọi là quy tắc dây chuyền. Và những gì chúng ta thấy từ phép tính này là nếu bạn tăng A thêm 0,001, V thay đổi cùng một lượng. Vì vậy, dv ra bằng 1.
Vì vậy, trên thực tế, nếu bạn cắm vào những gì chúng ta đã tính toán trước đó, dV dJ bằng 3 và dV ra, vì vậy tích của 3 nhân 1 này thực sự cho bạn giá trị đúng là dJ ra bằng 3. Vì vậy, hình minh họa nhỏ này cho thấy bằng cách tính dJ dV là đạo hàm của nó đối với biến này, sau đó nó có thể giúp bạn tính dJ ra. Và đó là một bước khác của phép tính ngược này. Tôi chỉ muốn giới thiệu thêm một quy ước ký hiệu mới. Đó là khi bạn viết mã để thực hiện lan truyền ngược, thường sẽ có một số biến đầu ra cuối cùng mà bạn thực sự quan tâm. Vì vậy, biến đầu ra cuối cùng mà bạn thực sự quan tâm hoặc bạn muốn tối ưu hóa. Và trong trường hợp này, biến đầu ra cuối cùng này là ghi, thực sự là nút cuối cùng trong đồ thị tính toán của bạn. Và vì vậy, rất nhiều phép tính sẽ cố gắng tính đạo hàm của, bạn biết đấy, biến đầu ra cuối cùng đó. Vì vậy, D của biến đầu ra cuối cùng này đối với một số biến khác, hãy để tôi gọi đó là diva, phải không? Vì vậy, rất nhiều phép tính bạn có sẽ là tính đạo hàm của biến đầu ra cuối cùng, thực sự là ghi trong trường hợp này, với các biến trung gian khác nhau như A, B, C, U hoặc V. Và khi bạn thực hiện điều này trong phần mềm, bạn gọi tên biến này là gì? Một điều bạn có thể làm là, trong Python, bạn có thể cho chúng ta một tên biến rất dài như definal output và overdiva. Nhưng đó là một tên biến rất dài. Bạn có thể gọi đây, tôi đoán, djdiva. Nhưng vì bạn luôn lấy đạo hàm theo dj, theo biến đầu ra cuối cùng này, tôi sẽ giới thiệu một ký hiệu mới trong mã khi bạn đang tính toán điều này. Trong mã bản viết, chúng ta sẽ chỉ sử dụng tên biến diva để biểu thị đại lượng đó, được không? Vì vậy, diva trong mã bản viết sẽ biểu thị đạo hàm của biến đầu ra cuối cùng mà bạn quan tâm, chẳng hạn như ghi hoặc đôi khi là hàm mất mát L đối với các đại lượng trung gian khác nhau mà bạn đang tính toán trong mã của mình. Vì vậy, điều này ở đây trong mã của bạn biết đấy, bạn sử dụng dv để biểu thị giá trị này, vì vậy dv sẽ bằng 3. Và mã của bạn biểu thị điều này là ra, phải không? Điều mà chúng ta cũng đã tìm ra là bằng 3, được không? Vì vậy, chúng ta đã thực hiện lan truyền ngược một phần thông qua đồ thị tính toán này. Hãy xem phần còn lại của ví dụ này ở slide tiếp theo. Vì vậy, hãy đi đến bản sao đã được làm sạch của đồ thị tính toán. Và để tóm tắt lại, những gì chúng ta đã làm cho đến nay là đi ngược lại ở đây và tìm ra rằng dv. Và một lần nữa, định nghĩa của dv, đó chỉ là tên biến của mã thực sự là dj dv. Và chúng ta sẽ tìm ra rằng ra bằng 3. Và một lần nữa, ra là tên biến trong mã của bạn, và đó thực sự là giá trị của dj ra. Và chúng ta sẽ phẩy tay như thế nào? Bạn biết đấy, chúng ta đã đi ngược lại trên hai cạnh này như vậy. Bây giờ hãy tiếp tục tính toán đạo hàm. Hãy xem giá trị U, vậy dj du là gì? Thông qua một phép tính tương tự như những gì chúng ta đã làm trước đó, chúng ta bắt đầu với U bằng 6. Nếu bạn tăng U lên 6,001, thì V trước đó là 11, tăng lên 11,001, và do đó ghi đi từ 33 đến 33,03, và do đó mức tăng của ghi là 3 lần. Vì vậy điều này là bằng nhau. Và việc phân tích cho U rất giống với phân tích chúng ta đã làm cho A. Điều này thực sự được tính là dj dv nhân với dv du, trong đó chúng ta đã tìm ra cái này là 3, và cái này hóa ra bằng 1. Vì vậy, với thêm một bước nữa của lan truyền ngược, chúng ta kết thúc việc tính toán rằng du cũng bằng 3. Và du, tất nhiên, chỉ là dj du này. Bây giờ chúng ta sẽ chỉ xem qua một ví dụ cuối cùng một cách chi tiết. Vậy dj du là gì?
phải không? Vì vậy, bạn tưởng tượng nếu bạn được phép thay đổi giá trị của B và bạn muốn điều chỉnh B một chút để giảm thiểu hoặc tối đa hóa giá trị của key, phải không? Vậy đạo hàm hay độ dốc của hàm key này là gì khi bạn thay đổi giá trị của B một chút? Hóa ra là sử dụng quy tắc dây chuyền cho giải tích. Điều này có thể được viết dưới dạng tích của hai thứ. Đó là dj du nhân với du db. Và lý do là nếu bạn thay đổi B một chút, vì vậy B đi từ 3 đến giả sử 3,001. Cách nó sẽ ảnh hưởng đến ghi là trước tiên nó sẽ ảnh hưởng đến U. Vậy, nó ảnh hưởng đến U bao nhiêu? U được định nghĩa là B nhân C, phải không? Vì vậy cái này sẽ đi từ 6 khi B bằng 3 đến bây giờ là 6,002, phải không? Vì C bằng 2 trong ví dụ của chúng ta ở đây. Và vì vậy, điều này cho chúng ta biết rằng du dB bằng 2 bởi vì khi bạn tăng B lên 0,01, U tăng gấp đôi. Vì vậy, DUDB cái này bằng 2. Và bây giờ, chúng ta biết rằng U đã tăng gấp đôi so với mức tăng của B. dj du là gì? Chúng ta đã tìm ra rằng cái này bằng 3. Và vì vậy, bằng cách nhân hai cái này ra, chúng ta thấy rằng dj dB bằng 6. Và một lần nữa, đây là lý do cho phần thứ hai của lập luận, đó là chúng ta muốn biết khi U tăng 0,002. Điều đó ảnh hưởng đến key như thế nào? Việc dj du bằng 3, điều đó cho chúng ta biết rằng khi U tăng 0,002, key tăng gấp 3 lần. Vì vậy, key sẽ tăng 0,006, phải không? Vì vậy, điều đó xuất phát từ việc dj du bằng 3. Và nếu bạn kiểm tra chi tiết toán học, bạn sẽ thấy rằng nếu B trở thành 3,001, thì U trở thành 6,002, V trở thành 11,002. Vì vậy đó là A cộng U. Vì vậy đó là 5 cộng U. Và sau đó ghi bằng 3 nhân V. Cuối cùng bằng 33,006. Phải không? Và đó là cách bạn có được dj dB bằng 6. Và để điền vào đó, đây là nếu chúng ta đi ngược lại. Vì vậy đây là dB bằng 6, và dB thực sự là tên biến mã Python cho dj dB. Và tôi sẽ không xem qua ví dụ cuối cùng một cách chi tiết, nhưng hóa ra nếu bạn cũng tính dj, thì hóa ra là dj du nhân với du, và hóa ra là 9. Cái này hóa ra là 3 nhân 3. Tôi sẽ không đi sâu vào ví dụ đó, nhưng qua bước cuối cùng này, có thể suy ra rằng dc bằng. Vì vậy, điểm mấu chốt từ video này, từ ví dụ này là khi tính toán đạo hàm, và tính toán tất cả các đạo hàm này, cách hiệu quả nhất để làm như vậy là thông qua tính toán từ phải sang trái theo hướng của các mũi tên màu đỏ. Và cụ thể, trước tiên chúng ta sẽ tính đạo hàm theo V, và sau đó điều đó trở nên hữu ích để tính đạo hàm theo A, và đạo hàm theo U, và sau đó đạo hàm theo U. Ví dụ, số hạng này ở đây và số hạng này ở đây lần lượt trở nên hữu ích để tính đạo hàm theo B và đạo hàm theo C. Vì vậy, đó là đồ thị tính toán, và cách có một phép tính tiến hoặc từ trái sang phải để tính hàm chi phí chẳng hạn như ghi mà bạn có thể muốn tối ưu hóa, và một phép tính ngược hoặc từ phải sang trái để tính đạo hàm. Nếu bạn không quen thuộc với giải tích hoặc quy tắc dây chuyền, tôi biết một số chi tiết đó sẽ trôi qua rất nhanh, nhưng bạn không theo dõi tất cả các chi tiết, đừng lo lắng. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ xem lại điều này trong ngữ cảnh hồi quy logistics, và chỉ cho bạn chính xác những gì bạn cần làm để thực hiện các phép tính mà bạn cần để tính đạo hàm cho mô hình.